Có bao giờ bạn tự hỏi, điều gì chưa từng lên tiếng mà chưa một khoảnh khắc nào thật sự vắng mặt trong đời sống này? Và có bao giờ bạn chợt thấy lạ, vì sao những quy luật chưa từng được canh giữ, chưa từng cần ai đứng ra bảo vệ, lại là những điều chưa một lần bị phá vỡ? Người đời mải miết truy tìm điều mới, điều khác, điều lạ, mà không hay rằng thứ bền lâu nhất lại luôn ở đó, chưa từng rời đi. Theo cổ thư ghi lại, Lão Tử từng để lại một nghịch lý. Đạo không đổi, nhưng vạn vật không ngừng biến đổi. Nếu mọi thứ đều phải thúc ép mới vận hành, vì sao mặt trời chưa từng đến trễ một ngày? Nếu mọi trật tự đều cần can thiệp, vì sao bốn mùa chưa từng họp bàn mà vẫn thay phiên chính xác? Nếu mọi thứ đều thay hình đổi dạng, vậy cái gì đã giữ cho trời vẫn là trời, đất vẫn là đất? Người sinh ra rồi lại trở về cát bụi mà chưa từng lạc đường. Câu hỏi ấy không dành cho trí nhớ, mà dành cho một khoảng lặng đủ sâu để lòng người thôi phản kháng. Người học đạo thường hỏi, làm sao để thuận thời, làm sao để không nghịch thế, làm sao để đứng yên mà không bị cuốn trôi. Người xưa không trả lời bằng công thức, chỉ về một điều, luôn như vậy. Không sinh thêm, không bớt đi, không vì ai mà lệch, không vì ai mà dừng. Đó chính là đạo thường. Kẻ vội vàng coi đó là tầm thường, kẻ khôn ngoan coi đó là chỗ không thể động. Bởi cái luôn như vậy không phô trương để được nhìn thấy, nhưng khi rời xa nó, mọi nỗ lực đều trở nên gượng ép. Như hơi thở, chỉ khi nghẹn lại, con người mới biết mình từng được nâng đỡ bởi một điều chưa từng đòi hỏi công nhận. Lão Tử không gọi tên điều ấy để tôn thờ, chỉ để người nghe tự nhận ra. Vì sao càng cưỡng cầu thì càng lệch nhịp? Và vì sao khi buông ý muốn sửa đời một trật tự sâu thẳm lại âm thầm tự khôi phục? Đạo không đến để thay đổi thế gian. Đạo chỉ ở đó, luôn như vậy, để ai đủ lặng sẽ nhận ra. Chưa từng có điều gì thật sự rối loạn. Chỉ là con người đã quên mất mình đang đứng trong một dòng chảy vốn chưa bao giờ sai hướng. Theo cổ thư truyền lại, Lão Tử mở đầu đạo đức kinh không phải bằng lời khuyên, cũng không bằng đạo lý cao siêu, mà bằng một sự tước bỏ. Tước bỏ điều có thể gọi tên, tước bỏ điều có thể nắm giữ, tước bỏ cả ý muốn hiểu cho trọn vẹn, bởi điều còn lại mới là gốc. Đạo thường không phải là đạo bất biến theo nghĩa cứng, cũng không phải dòng chảy hỗn loạn vô trật tự. Đạo thường là nhịp vận hành chưa từng cần con người đồng thuận. Nó không đợi người tin mới hiện hữu, không vì người nghĩ mà suy xuyển. Như trời cao không vì ánh nhìn của kẻ phàm mà thấp xuống, như đất dày không vì bước chân nặng nhẹ mà đổi vị trí. Người đời quen sống bằng cái có thể thay đổi, quen sửa, quen uốn, quen điều chỉnh. Lâu ngày ngỡ rằng mọi trật tự đều do bàn tay tạo tác. Nhưng người xưa nhìn sâu hơn, thấy rằng mọi biến động chỉ là bề mặt. Bên dưới những đổi thay là một mạch thường hằng, lặng lẽ giữ cho vạn vật không rơi vào hỗn loạn. Đạo thường không đứng về phía đúng sai, không chọn thiện để bỏ ác, không tôn vinh cao cũng không chê thấp. Chính vì không nghiêng lệch nên mới dung chứa được tất cả. Như thung lũng sâu không tranh cao với núi mà gom được mọi dòng chảy. Như khoảng không không tự xưng là hữu ích, nhưng chính chỗ trống mới cho vạn hình có nơi hiển lộ. Lão Tử từng để lại một gợi ý kín đáo. Chỉ khi con người thôi ép đời phải theo ý mình mới bắt đầu chạm đến điều luôn như vậy. Không phải bằng nỗ lực, không phải bằng tích lũy tri thức, mà bằng sự thuận lại nhịp sâu đã có từ trước mọi suy tính. Đạo thường không cần được thực hành, chỉ cần đừng làm lệch. Khi không cưỡng, mạch tự thông. Khi không tranh, trật tự tự hiện. Đó không phải bí mật, chỉ là con người đã quen quay lưng với điều quá lặng. Và triết lý gốc rễ của đạo đức kinh chưa từng nhằm làm người đời trở nên phi thường. Chỉ nhắc rất khẽ rằng, có một điều luôn như vậy. Và chính vì luôn như vậy nên mọi thứ khác mới có thể đến rồi đi mà không sụp đổ. Ba lát cắt sau sẽ soi gió, không phải để thêm lời, chỉ để thấy những chỗ con người đã vô tình lệch nhịp khi muốn chen vào điều vốn luôn như vậy. 1. Đạo thường không hành động, nhưng chưa từng để sai lệch. Theo cổ thư ghi lại, Lão Tử từng bị người đời chất vấn. Nếu đạo không làm,
Vì sao vạn vật vẫn thành tựu? Lão Tử không đáp ngay. Người lặng nhìn mây trôi qua đỉnh núi, nước lặng dưới khe sâu, rồi mới nói chậm. Không làm, không phải là không có. Người học đạo thường lầm ở chỗ này, cứ tưởng rằng không hành động là buông bỏ trách nhiệm. Nhưng người xưa thấy khác. Đạo thường không can dự, nhưng giữ nhịp, không điều khiển, nhưng không để loạn, như trục xoay của bánh xe. Chính vì không chuyển động mà mọi nan hoa mới quay tròn không vỡ. Nếu trục cũng đòi chạy, bánh xe tất tan. Có một điển tích xưa được truyền lại. Một bậc trị quốc hỏi đạo sĩ: vì sao càng nhiều luật, dân càng lách? Đạo sĩ đáp: vì luật sinh từ nghi ngờ, mà nghi ngờ sinh từ sợ loạn. Lão Tử nghe chuyện chỉ khẽ nói một câu: khi đạo còn, chưa từng cần luật. Không phải vì con người thiện lương hơn, mà vì trật tự chưa từng bị phá. Đạo thường không sửa ngọn, chỉ giữ gốc. Khi gốc không lệch, mọi nhánh tự nhiên cân xứng. Khi gốc bị động, càng sửa ngọn càng rối. Đó là lý do Lão Tử nói đến vô vi. Không phải để dạy người trốn tránh, mà để nhắc. Có những điều càng động tay càng sa đảo. Hình tượng cổ nhân dùng để chỉ điều này không phải gươm đao, mà là mặt gương. Gương không đuổi theo hình. Hình đến thì hiện, hình đi thì lặng. Chính vì không giữ nên không mất. Đó là đạo tượng của đạo thường. Không hành động theo nghĩa của cưỡng ép, nhưng chưa từng để một trật tự nào thật sự lạc hướng. Và người học đạo nếu còn thấy mình phải liên tục làm gì đó để giữ thế cân bằng thì vẫn chưa chạm đến tầng sâu của điều luôn như vậy. 2. Đạo thường không thuộc về con người, nhưng con người không thể rời khỏi. Theo cổ thư ghi lại, Lão Tử từng bị hỏi: nếu đạo có trước con người, vậy con người học đạo để làm gì? Người xưa không đáp bằng lý luận, chỉ chậm rãi nói: người không học đạo vẫn sống trong đạo. Đạo thường chưa từng được tạo ra để phục vụ nhân gian. Nó không vì con người xuất hiện mà bắt đầu, không vì con người biến mất mà chấm dứt. Như con đường trong rừng sâu có trước kẻ lữ hành và vẫn ở đó sau khi dấu chân đã mở. Người đi trên đường có thể chọn bước nhanh hay chậm, nhưng không thể khiến con đường đổi hướng theo mình. Người đời quen nghĩ học đạo là để đạt được điều gì đó, nhưng người xưa nhìn khác. Học đạo là để bớt đi, bớt ý muốn chiếm hữu, bớt khát khao điều khiển, bớt niềm tin rằng mình là trung tâm của trật tự vũ trụ. Khi những thứ ấy lắng xuống, đạo không cần được tìm, vì chưa từng rời xa. Có một đối thoại cổ được truyền lại. Đệ tử hỏi bậc ẩn sĩ: nếu con thuận đạo, đạo có thuộc về con không? Ẩn sĩ đáp: nước chảy qua tay có thuộc về tay không? Giữ chặt, nước tan. Buông lỏng, nước vẫn chảy. Đạo cũng vậy. Đạo thường không đứng về phía kẻ hiểu nhiều, cũng không rời bỏ kẻ hiểu ít. Nó chỉ lặng lẽ hiện hữu như nền đất dưới mọi bước chân. Kẻ ngẩng cao đầu vẫn đứng trên đất, người cúi thấp mình cũng không ra ngoài đất. Khác biệt chỉ ở chỗ ai biết mình đang đứng ở đâu. Vì vậy, người học đạo không cần nhận đạo về mình, chỉ cần thôi tự tách mình ra khỏi điều luôn như vậy. Khi ý niệm ta không còn đứng chắn giữa, đạo không cần gọi, cũng không cần giữ. Nó vốn đã ở đó, trước mọi câu hỏi và sau mọi câu trả lời. 3. Đạo thường không được giữ, nhưng chỉ lệch đi khi con người muốn nắm. Theo cổ thư truyền lại, Lão Tử từng thở dài mà nói: người đời mất đạo không phải vì đạo rời đi, mà vì lòng người muốn giữ. Đạo thường không phải thứ để tích trữ, càng không phải bảo vật để canh phòng. Nhưng khi con người bắt đầu muốn giữ lấy một trật tự, muốn cố định một kết quả, muốn đóng khung một lẽ phải, thì ngay khoảnh khắc ấy, đạo đã lệch. Không phải lệch khỏi trời đất, mà lệch khỏi tâm người. Người xưa quan sát rất kỹ. Mọi rối loạn lớn đều khởi từ ý định giữ cho yên, giữ cho không đổi, giữ cho an toàn, giữ cho đúng ý mình. Nhưng đạo thường chưa từng đứng yên. Nó luôn như vậy mà chưa từng bất động. Như dòng sông mùa xuân không giữ hình dạng hôm qua, nhưng chưa từng mất hướng ra biển. Có một hình tượng cổ được truyền lại. Người thợ gốm giỏi không giữ hình dáng đất sét, chỉ giữ độ ẩm. Nếu ép đất đứng yên, đất nứt. Nếu buông tay đúng lúc, đất thành hình. Người xưa mượn đó để nói về đạo. Đạo không cần giữ hình, chỉ cần không làm khô mạch sống.
Con người hiện đại thường tưởng rằng mình đang tìm trật tự, nhưng thực ra đang tìm sự chắc chắn cho nỗi bất an bên trong. Khi bất an lớn, ý muốn kiểm soát tăng. Khi kiểm soát tăng, đạo càng xa. Không phải vì đạo yếu, mà vì lòng người quá chật, không còn chỗ cho điều không thể nắm. Lão Tử không khuyên buông bỏ thế gian, chỉ nhắc một điều rất lặng: đừng biến điều luôn vận hành thành vật sở hữu. Khi không giữ, đạo không mất. Khi muốn giữ, đạo lập tức thành bóng. Và đến lúc ấy, con người tưởng mình đang bảo vệ trật tự, nhưng thực ra đang chống lại. Chính nhịp sâu đã nâng đỡ mình, từ thuở chưa biết gọi tên. Vì vậy, luận điểm cuối của đạo thường không nằm ở hiểu hay không hiểu, mà ở một ranh giới rất mỏng giữa thuận nhịp và muốn nắm quyền. Chỉ cần vượt qua ranh giới ấy, đạo vẫn ở đó. Nhưng con người đã đứng ở bên ngoài. Theo cổ thư ghi lại, Lão Tử không rời cõi đời trong tiếng kêu gọi, cũng không để lại lời trăn trối, chỉ để lại một quyển sách mỏng như đặt xuống một hòn đá nhỏ giữa dòng nước lớn. Ai đi nhanh sẽ không thấy, ai đi chậm sẽ vấp phải. Cao trào của đạo không nằm ở chỗ bừng sáng, nó nằm ở khoảnh khắc mọi nỗ lực bỗng dưng trở nên dư thừa. Khi con người đã dùng hết sức để sửa đời, đã nói đủ lời để giữ thế, đã gom đủ lý lẽ để chứng minh mình đúng, mà trật tự vẫn không chịu yên. Ngay lúc ấy, một câu hỏi không lời trỗi lên: có phải đã làm quá nhiều? Đạo thường không xuất hiện khi con người còn muốn chiến thắng. Nó chỉ lộ diện khi lòng người đã mỏi. Mỏi vì gồng giữ, mỏi vì phân biệt, mỏi vì đứng giữa đúng và sai mà không còn chỗ thở. Khi mỏi đến mức không còn muốn sửa ai, không còn muốn chứng minh, không còn muốn trở thành trung tâm của bất kỳ trật tự nào, thì điều luôn như vậy bỗng hiện ra, không rực rỡ, không chấn động, chỉ rất rõ. Như đêm khuya trong thư phòng cổ, đèn dầu gần cạn, bút đã đặt xuống, giấy không còn chữ mới, ý không còn đòi nói. Ngay trong khoảng im lặng ấy, người ngồi mới nhận ra, không có gì cần thêm, mọi thứ đã vận hành rất lâu mà không cần sự can thiệp này. Đạo thường không đến để cứu rỗi, nó chỉ trả mọi thứ về đúng vị trí. Khi con người thôi đứng vào chỗ của trời, khi cái muốn làm đúng không còn che khuất cái đang như vậy, khoảnh khắc ấy không mang cảm giác chiến thắng, chỉ có một sự nhẹ đi khó gọi tên, như gánh nặng đã được đặt xuống mà không cần ai chứng kiến. Đó là cao trào của đạo đức kinh, không tiếng trống, không lời tung hô, chỉ là một người bỗng ngừng lại giữa dòng đời ồn ào và nhận ra dòng chảy chưa từng cần mình đẩy, trật tự chưa từng nhờ mình giữ. Và chính trong khoảnh khắc không còn đứng vào giữa ấy, con người lần đầu thật sự được nâng đỡ. Đạo thường không đòi người cúi đầu, cũng không yêu cầu tin theo. Nó chỉ hiện hữu đủ lâu để bất kỳ ai đã mệt với việc làm chủ mọi thứ có thể tự hỏi: nếu không nắm nữa, liệu có thật sự mất? Câu hỏi ấy không cần trả lời, vì ngay khi nó vang lên, một trật tự sâu thẳm đã âm thầm đứng lại, chờ người bước vào. Theo cổ thư khép lại, Lão Tử không để lại lời dặn dò, không nói phải nhớ điều gì, không yêu cầu giữ lấy câu nào, bởi điều cần nhớ chưa từng nằm trong chữ. Đạo thường không phải để mang theo, cũng không phải để cất giữ. Nó chỉ ở đó như mặt đất dưới chân, như bầu trời trên đầu, như nhịp thở chưa từng xin phép để tiếp diễn. Ai bước đi cũng đang ở trong đạo, ai dừng lại cũng chưa từng ra ngoài. Người đọc đến đây không cần gật đầu, cũng không cần phản bác, chỉ cần để một khoảng lặng ở lại thêm một nhịp. Trong khoảng lặng ấy, nếu thấy lòng mình không còn muốn tranh luận, không còn muốn chứng minh, không còn muốn hiểu cho xong, thì đạo đã tự khép lại vòng của nó. Khai tâm không phải là mở thêm cửa, mà là nhận ra mình chưa từng bị khóa. Cánh cửa chỉ xuất hiện khi con người tưởng rằng có bên trong và bên ngoài. Đạo thường chưa từng dựng ranh giới. Vì vậy, không cần đem theo bài học, cũng không cần hẹn ngày thực hành. Chỉ cần khi bước ra khỏi những dòng này, đừng vội hơn một chút, đừng gồng thêm một chút để xem. Nếu không cố giữ, mọi thứ có thật sự rơi rụng. Nếu những dòng này chưa nói gì cả, thì hãy để chúng ở yên như vậy. Nếu một câu nào đó bất chợt trở lại vào một ngày rất khác, khi không còn nhớ,
đã đọc ở đâu, thì đó không phải lời của người xưa, cũng không phải của ai đang kể, chỉ là điều luôn như vậy đã chạm đúng lúc. Và nếu còn muốn tiếp tục đi cùng mạch này, không phải để biết thêm mà để bớt đi, thì hãy ở lại, không cần theo dõi, không cần hứa hẹn, chỉ lặng lẽ ngẫm thêm một đoạn nữa, khi lòng đủ yên để nghe mà không cần tìm hiểu. Khi một câu chuyện khép lại, đó không phải là dấu chấm hết, mà là cánh cửa lặng lẽ mở ra, dẫn lối ta bước vào một tầng sâu khác của hiện hữu. Cảm ơn bạn đã lặng thầm đồng hành cùng ngẫm đến cùng. Bởi đôi khi, chỉ cần một phút tĩnh lặng thật sự cũng đủ để rung chuyển và thay đổi, không chỉ một đời người. Ngẫm đến cùng, nơi mỗi con chữ không chỉ để nghe, mà để cảm nhận bằng trái tim, chiêm nghiệm bằng trí tuệ và tỉnh thức trong thinh lặng.